cuối tới một chút xíu thôi. Đó, nó đủ, nó show cái phần chi tiết lưng này ra. Đó, các bạn thấy không? Nó được 2 cái đốt sống, nó đi với những cái chi tiết máy trong này, và thực sự là họ làm cái chi tiết nó cực kỳ sinh động luôn. Hi, all my friends, welcome to Unbox and Review the Transformer Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay mình không có một cái hộp nào trên bàn hết, mình chỉ có một cái bịch bóng thế này thôi. Nói đùa một chút xíu, tại vì cái này là hàng của DMK Next Comics, họ không có làm một cái hộp nào hết, họ chỉ bỏ vào một cái hộp giấy rất là xấu luôn. Trong quá trình vận chuyển nó bị móp méo rất là xấu, thì mình chỉ có thể lấy ra được một cái bọc như thế này thôi để quay cho nó nhìn đỡ hơn một chút xíu. Bây giờ mình sẽ unbox ngay nha. Let's go. Họ bọc cũng khá là kỹ, tại vì cái này không có một cái hộp hay là cái gì để bảo quản nó, nên bắt buộc phải bọc như thế này các bạn. Mấy cái này phải cực kỳ cẩn thận luôn. Đây, các bạn xem nha. Rồi, đây là một cái cánh tay thứ hai nha các bạn. Rớt ra cái đầu luôn các bạn. Các bạn xem, đây là cái phần thân và cái phần chân nè. Mình nghĩ trong này là chắc là 2 con bét các bạn. Wow. Này là toàn bộ cái bộ phận của cái con chó đó các bạn. Đây là một số các cái bộ phận rời nè. Rồi cái này chắc là con chim nè, trắng luôn. Đây, cái cánh này nha các bạn, cánh thứ hai nè. Rồi một cái pod nhỏ, có thêm hai cái bàn tay nữa nè các bạn. Và cuối cùng là 2 cái pod này, có thể là 2 cái pod vai đây. Rồi, cơ bản là như vậy. Bây giờ mình sẽ đi ngay vào bước lắp ráp để hoàn thiện nha. Rồi, đầu tiên mình sẽ gắn cái phần đầu nha. Ở đây nó có một cái khớp cầu nè, mình đưa vào thôi. Rồi, nó dính rồi, cực kỳ đẹp luôn nha các bạn. Rồi, tiếp theo là mình sẽ gắn cái phần tay vào nha. Cái phần tay này thì nó có những cái pod nhỏ trên này, nó rất là khó thao tác và mình rất là sợ gãy, nên là mình phải gỡ ra bớt một cái pod ha, để mình cầm cho nó dễ. Thì cái này mình đưa, mình lắc nhẹ nhẹ vào là nó sẽ vào ha. Rồi, tiếp tục ở đây nó có một cái khối cầu nè, mình sẽ lắp cái pod này vào luôn nha. Đó, các bạn thấy không? Nó hơi mỏng manh chút xíu, thành thử là mình phải lắp từng bước ha. Rồi, tương tự với cái tay bên trái nha các bạn. Tiếp tục cái pod còn lại để hoàn thiện cái phần tay trái nha các bạn. Ở đây thì mình có 2 cái pod rất là nhỏ luôn các bạn. Đó, cái này nó sẽ lắp vào phía trong này nè, nhưng mà mình phải gỡ cái chân này ra thì mới lắp được nha. Đây, ở đây có một cái khối cầu và một cái vị trí chốt như thế này nè, mình sẽ gắn vào luôn nha. Đó, như thế này là xong nha các bạn. Tương tự với cái chân còn lại nha các bạn. Này là 2 cái pod váy ở phía sau, mình sẽ lắp vào luôn nha. Và ở đây thì mình có một cái pod như thế này nha các bạn. Cái này mình sẽ gắn ở sau ha. Cái này là cái vị trí để cho con chim nó đậu lên. Bây giờ mình sẽ lắp vào luôn nha. Nó như thế này ha. Rồi bây giờ mình sẽ lắp con chim nha. Rất là chi tiết và đẹp luôn các bạn. Đây, thì mình này rất là đơn giản luôn, mình gắn cái cánh vào là xong rồi nè. Ở cái khớp mình thấy cũng chắc nha.
Wow, cực kỳ chắc luôn đó. Rồi, xong con chim này các bạn coi nè. Rồi bây giờ mình sẽ lắp tiếp con chó nha. Đây các bạn xem nha. Gắn cái chân trước nè. Rồi, tương tự với bên này cũng vậy luôn. Rồi, bên này là cái chân sau. Đó, nó như thế này ha. Bên này cũng vậy luôn. Lắp vào luôn cái đuôi. Và cuối cùng là cái phần súng trên lưng nha các bạn. Cái này thì nó làm bằng cái 500 thôi. Mình đưa vô là nó hít như thế này. Rất là đẹp luôn nha. Ngoài ra thì mình còn có những cái bàn tay nhỏ đi kèm nữa các bạn. Ở trong này các bạn xem nè. Nó vừa có cái khớp cầu ha, và vừa có cái khớp như thế này nè. Mình có thể tháo ra được nè. Đó, thì ở cái bàn tay đó, cái bàn tay thì cũng có những vị trí mình có thể gắn khớp cầu hoặc là gắn như thế này. Cái bát nhỏ này á, nó giúp kết nối cái bàn tay. Mình thấy khá là hay nha các bạn. Và ở đây thì nó cho mình một cái khối như thế này. Cái này thì nó transform từ cái con chó nó qua cái dạng này. Cái này để mình nhét vào ngực nha. Đó. Và cái này cũng vậy nè. Các bạn xem ở phía trong nè, nó có dạng giống như là con chim. Cái này thì nó gắn vào cái phía trên lưng hồi nãy đó. Thì bình thường mình sẽ gắn cái này, thì có lúc khác thì mình sẽ gỡ cái này xuống và mình gắn con chim lên. Cái này là cũng dạng transform, nó y chang như cái này luôn nha. Mình thấy hãng làm cái này khá là có tâm và hay luôn đó. Vừa rồi thì mình đã đi hết tất cả các bước để lắp hoàn thiện em CR04 Shockwave của Necomac. Các bạn thấy như thế nào? Trời ơi, mình thấy chịu nổi. Nó quá là đẹp và chi tiết luôn. Trước khi đi vào review thì mình cũng muốn nói sơ một chút xíu. Cái này là cái dòng DMK rất là chi tiết luôn. Và DMK là gì? Thì DMK là cái từ viết tắt của cái cụm từ Dual Model Kit. Cái này có nghĩa là những cái thành phần nó ráp lại rất là nhiều mảnh vào với nhau. Cái này nó có hai dạng nha các bạn. Một cái dạng là nó sẽ in nguyên cái tay nè, nguyên cái chân, nguyên cái thân và nó sẽ ráp vào với nhau. Và một cái dạng là mình sẽ có một cái khung xương cơ bản cố định trước, rồi sau đó tất cả các part nhỏ nó đắp lên. Thì cái em Shockwave này là cái dạng thứ hai, là cái dạng mình có cái khung xương trước và mình sẽ đắp tất cả các part lên như thế này ha. Ngoài ra ở chính hãng thì cũng có những cái dòng DMK nha các bạn. Ví dụ như là của Takara Tomy Hasbro thì họ cũng ra được 3 cái DMK, là DMK01 là em Optimus DOTM, DMK02 là em Bumblebee DOTM và DMK03 là Optimus Prime The Last Night nha các bạn. Và các bạn nếu chưa quên thì Trumpeter ra cái em Bumblebee, và vừa rồi sắp sẽ ra là em Blitzwing, cũng là cái dạng DMK đó các bạn. Mình chỉ cần lắp tất cả các thành phần với nhau là nó sẽ ra. Và ở một cái môn chơi khác đó là Gunbla cũng là DMK luôn, và nó là hai tính chất vừa Fisker và vừa DMK luôn. Đó, các bạn thấy thú vị chưa? Không phải là DMK là cái hàng cực kỳ chi tiết đâu, mà DMK mình hiểu là Dual Model Kit, tất cả các part ghép lại với nhau. Và đa số các hãng DMK là một số studio họ tự phát và họ làm. Ví dụ như mình sẽ thường thấy các cái hãng như sau, như là Boda nè, EMB, HZ, IA, WMW, Leafay, Forever và Necomac, vân vân, một số studio khác mà mình chưa biết nữa. Ngoài ra một số studio sơn như là Panda nè, SA nè, WMW, Hongfeng, Lily Studio. Và một cái điều đặc biệt là cái hãng Necomac là cái hãng DMK mà họ làm theo cái hình tượng hoạt hình. Các bạn có thể thấy những cái hãng khác họ sẽ làm theo cái hình tượng trong phim movie là nhiều, nhưng đặc biệt Necomac họ làm theo hoạt hình nha các bạn. Và đây là em Shockwave đến từ cái phim Transformer Prime. Và các bạn sẽ thường thấy em này nó có 3 cái dòng như là Prime Robots Indigus nè, Cyberver nè và Beast Hunter. Và nhìn chung nó luôn có cái dạng và ốm và cái tay rất là dài. Từ đó họ lấy cái hình tượng đó, họ design, họ thiết kế lại và họ tạo ra một cái sản phẩm như thế này. Mình thấy cực kỳ tuyệt vời. Và mình muốn giới thiệu một cái đoạn phim rất là ngắn, tầm 60 giây thôi. Các bạn xem cái quá trình tạo ra em này nhé.
Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ đi ngay ở phần review nha các bạn. Chắc mình sẽ tháo con chim này xuống chút xíu, tại vì để trên này mình lắc nó rất là dễ rớt luôn. Chút xíu nữa mình sẽ review mấy con bé này sau ha. Rồi đầu tiên vào cái phần đầu nè. Cái phần đầu này thì mình thấy nó có hai cái khớp nha các bạn. Ngoài cái khớp cầu ở trên đây nè, mình có thể xoay được 360 độ luôn, và có thể lắc qua phải lắc qua trái như thế này ha. Và cơ bản là mình thấy khá là linh hoạt. Cái khớp này nó rất là nhẹ nha, mình thấy rất là nhẹ và có thể giữ được ở các cái tư thế vị trí khác nhau. Nó tạo ra cái sự thần thái cho cái đầu này. Và ở dưới đây cũng có thêm một cái khớp phụ dưới cổ nè, các bạn xem nè. Nó cũng có thể lắc như thế này, đưa ra trước, đưa ra sau như thế này ha. Và nó làm gia tăng thêm cái biên độ cho cái phần khớp cầu phía trên. Cái này là giống như là khớp cầu đôi, nó nối giữa phần cổ và phần đầu. Mình thấy thiết kế này rất là tốt và cái khớp khá là chắc chắn nha các bạn. Cái này hàng DMK nhưng mà họ làm ok ha. Và cái phần mặt này, wow, cực kỳ nhiều chi tiết nha. Phía trước cái phần kính này các bạn thấy không? Cái này là một cái chất liệu gì đó mình không biết mà nó phản chiếu ánh sáng vào và nó tạo ra cái màu sắc rất là đẹp. Nó đổi màu 7 màu luôn các bạn. Ở cái phần phía sau này thì chi tiết sâu vào bên trong đầu nó cũng được làm những cái chi tiết nhỏ xíu, và mình cảm giác như đây là một cái chi tiết máy thật, con robot thật chứ không phải là một cái đồ chơi nữa các bạn. Cực kỳ sắc nét luôn. Và những cái chi tiết nhỏ này họ sơn họ cũng làm nứt, nó tạo cái cảm giác nó rất là thật chứ không phải là một cái món đồ chơi nữa. Những cái chi tiết này thì mình thấy tuyệt vời, mới cái phần đầu thôi. Ok, tiếp tục đến cái phần ngực. Cái phần ngực này ở đây các bạn xem nha. Ở cái phía trước này nó tạo ra một cái hình khối như thế này, nó đi xuống cái eo, nó tạo ra cái sự cân đối cho cái phần này ha. Và ở đây mình có thể bật được hai cái phần kính đây ra, cái phần kính màu vàng nè, các bạn xem nè. Đó, mình có thể bật ra như thế này ha. Đó, và cái này bật xuống như thế này. Đó, cái này thì mình sẽ nhét cái khối này vào. Cái này là em robot khi transform là thành một khối hộp nè. Tuy nhiên ở đây nó có một cái khớp mình thấy rất là cứng và mình không có dám bẻ xuống, và mình đã thử bẻ rồi, nó rất là cứng và nếu dùng lực nó sẽ gãy luôn. Thì cái này họ làm có vẻ là không có được hay cho lắm, cái chỗ này nó không có được tinh xảo lắm nên không có bẻ thẳng xuống được. Nhưng mà rất may là mình có thể gỡ ra như thế này nha các bạn. Đó, rồi mình nhét vào trong rất là gọn luôn. Rồi sau đó mình sẽ gắn lại nè. Đó, đóng nắp lại. Đó, là coi như là mình giấu được một cái khối của cái con chó vào trong cái ngực luôn. Thật là rất là đẹp. Ở đây những cái kính này ha, cái này thì không phải là kính, nó chỉ là bằng nhựa trong thôi, nhưng mà những cái đường viền vàng họ sơn cũng cực kỳ sắc nét luôn. Và đi với chi tiết máy từ cổ nó nối xuống cái thân rất là đẹp. Ở phía phần eo nè, các bạn xem nè. Wow, những cái chi tiết này nó đi thật sự là tuyệt vời. Cái này họ thiết kế nó rất là hay, tại vì nó có sự hợp lý về cái cơ khí nên mình nhìn nó rất là dễ chịu con mắt, và nó tạo ra cái sự mình không biết dùng từ nào thật sự là rất là đẹp luôn. Và các bạn để ý rồi nha, ở đây nè nó có những cái đề can nè, mình nghĩ đây là cái đề can nước nhưng mà họ làm rất là sắc nét và mình không hiểu nó in bằng cái công nghệ gì, nhưng mà từng cái chữ rất là nhỏ, mình có thể đọc được chữ trên này luôn các bạn nếu soi kỹ đó. Quá là hay ha. Rồi ở dưới đây nè, cái phần eo này thì hai cái giáp này nhỏ xíu nhưng mà mình có thể bật ra như thế này. Đó, các bạn xem nè, mình có thể đưa xuống như thế này và đưa lên như thế này luôn nè. Đó, đưa qua đưa xuống nè. Wow, tuyệt vời ha. Tuy nhiên thì cái giáp này mình thấy nó cũng nhẹ nhàng, cái khớp này nó nhẹ thôi chứ nó cũng không có chắc lắm. Và cái phần này thì nó tạo ra cái sự sinh động hơn cho cái phần eo này các bạn, và nó nối xuống cái phía dưới ha. Wow, mình rất là thích cái thiết kế ở cái phía sau này luôn. Cái phía sau này các bạn nhìn ở phía trong nè, từ trên nhìn xuống các bạn có thể thấy có một cái vòng như thế này và đi vào cái vòng phía trong và đi thêm một cái vòng nhỏ nữa. Cái vòng nhỏ này giống như là cái khối động cơ nó xoay như cánh phản lực đó, nó tạo ra cái lực đẩy cho cái phía sau này. Và ở đây các bạn xem nè, cái chi tiết máy nó đi nè. Wow, ở đây cái này mình thấy như cái buri vậy đó nó đi lượn xuống, nó sơn cái màu cam, nó kết hợp những cái chi tiết máy nhỏ xíu ở đây và được sơn bằng kim loại, nó nối xuống tạo sự cái hợp lý. Và ở đây nè, wow, các bạn thấy không, cái đây nó giống như là một cái phần xương sống. Cái này là mình nhớ đến em DLX lúc nào cũng show cái xương sống ra. Thì cái này để mình xem cái khớp chỗ này nó sẽ như thế nào nhé. Đầu tiên là mình có thể cúi xuống được như thế này và đứng lên như thế này. Cái này chỉ có thể cúi xuống một chút, đứng lên một chút xíu thôi. Nó cúi tới như thế này và đứng lên như thế này.
cúi tới một chút xíu thôi. Đó, nó đủ nó show cái phần chi tiết lưng này ra. Đó, các bạn thấy không? Nó được hai cái đốt sống, nó đi với những cái chi tiết máy trong này, và thực sự là họ làm cái chi tiết nó cực kỳ sinh động luôn. Các bạn xem nè. Wow, nó từng cái vị trí nó nhỏ nhỏ đi với nhau, và không phải nó trên một mặt phẳng nha, nó rất là nhiều cái mặt phẳng nó phối màu với nhau, nó đi từng tầng lớp lớp, và nó làm cho mình cái cảm giác đây là một cái con robot thực sự chứ không phải là một cái đồ chơi nữa. Và cái màu nó sơn cực kỳ hay. Đây, cái màu chì nó phối hợp với cái màu vàng, và những cái chi tiết máy rất là nhỏ, họ cũng chăm chút những cái đường chấm chấm, nó rất là chi tiết khủng khiếp luôn các bạn. Mình sẽ cho các bạn xem, nó có thể xoay qua như thế này. Đó, cái eo nó xoay qua như thế này và nó xoay qua như thế này, thì cái khớp này mình thấy cũng chắc chắn, và vừa xoay như thế này cũng có thể gập được xuống nha các bạn. Đó, mình có thể xoay qua và mình gập xuống được luôn, và nó giữ được cái tư thế khá là chắc chắn nha. DMK, nhưng mà cái hàng này thì mình thấy cái khớp nó tốt nha các bạn, cũng ok đó chứ không phải là dở đâu. Và một cái điều mình không thể nào không nói đến, các bạn xem đây, ở phía trong nách nè, các bạn thấy không, từ cái phần nách nó nối xuống cái phần dưới eo nè, cực kỳ nhiều chi tiết và khủng khiếp. Cái này thực sự mình cũng không biết mô tả như thế nào, nhưng mà cái này các bạn xem trên cái máy quay thì các bạn có thể cảm nhận được cái độ chi tiết và cái độ đẹp của nó cực kỳ tốt luôn nha. Ngoài ra ở phía trước ngực nó cũng là một cái logo Decepticon màu đen nhỏ trên đây, nó dán trên này rất là đẹp ha. Theo cái hình mẫu mình xem á, cái màu xanh trong cái hình mẫu nó nhạt hơn, cái màu này thì nó đậm hơn một chút xíu, nhưng cái màu này họ làm cũng rất là tốt rồi. Và ngoài ra, ngoài những cái lằn chìm này nè, thì họ cũng làm những cái lem để nó tạo ra cái sự chân thực hơn cho cái máy này, giống như dầu mà nó loang ra trên này với các bạn. Quá tuyệt vời. Rồi bây giờ mình sẽ nói đến cái phần tay. Thì cái phần tay này đó, mình có thể xoay được 360 độ nha. Đó, và cái khớp này thì mình thấy nó chắc chắn. Và cái khớp này thì chỉ là cái khớp bình thường thôi, lúc nãy là mình gắn vào cho các bạn xem đó. Trong này hai cái khớp mới đúng các bạn. Đây, đầu tiên là một cái khớp trong này ha. Đó, nó nhấc cái tay lên như thế này nè. Và tiếp tục cái khớp ở phía trong nhỏ này nè, nó xoay, nó đưa cái tay lên cao hơn. Nó có hai cái khớp. Wow, cái này thiết kế hay nha các bạn. Và nó giữ được cái tư thế nha. Và ngoài ra các bạn xem cái chi tiết máy trong này nè, khi mà nó sơn những cái khớp này, nó cũng làm cái chi tiết máy cho khớp này luôn, nên khi các bạn đưa lên các bạn thấy chuyển động nè, các bạn xem nè, cái này giống như là cái chi tiết máy nó vận hành thật vậy đó, chứ không phải là cái khớp nữa. Cái chi tiết nó làm rất là tốt. Những cái mảnh như thế này nè đều làm khớp cầu, ở đây cũng có cái khớp nè, mình có thể lắc nè. Đó, mình tạo thêm cái tư thế cho cái phần giáp này. Trên cái mảnh này lại có hai cái khớp cầu, nó tạo sẽ cái sự linh hoạt, xoay được tất cả các cái hướng đó, và nó tạo sự sinh động cho cái phần tay này nha. Và tiếp tục ở phía dưới này cũng có thêm một cái khớp cầu nữa, đây các bạn xem nè. Đó, mình có thể xoay được cái mảnh giáp này rất là nhiều hướng luôn. Cái phần sơn này nè là một cái phần rất là đặc biệt, các bạn xem nha, không phải là một cái màu trắng đều mà nó làm nứt. Cái này mình chỉ thấy ở những cái gốm sứ men rạng nó nứt thì nó tạo được cái điều này thôi. Còn cái này là cái sơn, mình không hiểu là họ dùng cái công nghệ hoặc cách gì để cho nứt cái sơn này ra, và nó tạo cái hiệu ứng rất là tốt trên này luôn các bạn ơi. Rồi bây giờ ở đây còn xuất hiện được một cái khớp, mình có thể xoay cái này được 360 độ nè, các bạn xem nè. Nó tạo thêm cái sự linh hoạt cái tay này nha. Đó, có thể xoay được 360 độ. Và các bạn xem cái chi tiết chỗ này nè. Wow, thực sự là cứ nói chi tiết bình thường mình mô tả hay lắm, nhưng mà thực sự tới đây, tới cái con này mình không biết mô tả như thế nào. Nó quá là đẹp đi các bạn. Những cái chi tiết khớp này hoàn toàn là họ cách điệu hết thành chi tiết máy hết, chứ không có để lộ một cái kiểu gì mà gọi là cái khớp hết, nên mình nhìn nó rất là hay luôn. Cái piston ở đây nè, cái đường nối ở đây nè, các bạn thấy không, nó làm chấm lỗ và nó uốn cong theo cái đường này luôn. Mình nghĩ là cái người mà thiết kế ra cái này phải có tư duy về thiết kế máy móc và am hiểu về cơ khí rất là nhiều mới có thể tạo ra cái sự hợp lý như thế này nha các bạn. Bây giờ mình sẽ coi về cái khớp gập ha. Ở đây thì chỉ là một cái khớp bình thường thôi. Đây, mình có thể gập lên như thế này. Đó, đưa xuống như thế này. Và mình thấy khớp là chắc chắn nha các bạn. Không hiểu sao. Những cái hàng DMK khác thì mình không biết sao, nhưng mà cái này thì mình thấy khớp nó chắc chắn nha các bạn. Ở phía dưới này cũng có một cái khớp nữa. Đây, các bạn xem nè. Thực sự là cái này có thể xoay được 360 độ, nhưng mà do là cái cánh này nè, nó là cái miếng chữ nhật nên là nó sẽ bị vướng một chút xíu ở cái khớp này, nên mình có thể không xoay được. Nhưng thực sự là nó xoay được 360 độ nha các bạn.
Và cái này nó giúp gia tăng cho cái thần thái của cái tay, nó tạo ra những cái thế tay khác nhau đó các bạn. Thực sự là trên một cánh tay này họ làm rất là nhiều khớp luôn. Ở đây nó cũng xuất hiện những cái chi tiết nè, cái này giống như là cái mảnh giáp nó bọc lại cái phần máy và nó để lộ ra cái phần máy chút xíu. Nó tạo ra cái sự hài hòa cho cái tay này rất là đẹp ha, chứ không phải là nó lộ hết một cái phần máy ra, nó vẫn có phần giáp nó bọc lại. Và ở đây các bạn xem nè, cái tay này tuy không phải là tay full ngón, họ cũng cho mình rất là nhiều bàn tay để mình thay thế cho cái bàn tay này rồi, nhưng ở đây các bạn xem nè, nó có hai cái cơ chế như thế này đó, vừa là khớp cầu vừa là khớp thẳng luôn. Cái khớp thẳng này á giúp cho mình gắn được cái bàn tay khác, và cái khớp cầu này thì nó cho mình cái việc là linh hoạt của cái bàn tay, nên mình thấy đây là một cái thiết kế khá là hay ha. Ở đây các bạn xem nè, cái ngón tay nè, wow, từng cái chi tiết máy, từng cái khớp ngón tay họ đều đúc, mình thấy rất là rõ luôn. Và phía bên trong các bạn xem nè, cái lòng bàn tay, cái ngón tay họ cũng cắt những cái đường ngang, và trong cái lòng bàn tay cũng có tạo những cái chi tiết máy, nó nhỏ xíu à, nhưng mà nó tạo cho mình cái sự chân thực cực kỳ cao luôn các bạn. Về cái phần eo và phần chân thì các bạn xem nè, cái chi tiết ở hông hạ bộ nè, nó làm cái chi tiết kết nối giữa cái phần eo và đi xuống dưới cái phần chân này, nó tạo ra cái sự hợp lý rất là hay nha. Và ở trên đây các bạn xem nha, nó có hai cái giáp như thế này nè, đó, hai cái chi tiết nhỏ như thế này mà họ không có làm cố định mà họ làm nhích lên nhích xuống. Mình nghĩ cái này nó sẽ giúp cho cái chân chút xíu nữa khi mà đưa lên cao nó sẽ không quá cả phần này, nó gia tăng thêm cái biên độ nha các bạn. Và các bạn xem nè, mình sẽ gỡ cái phần này ra nha. Đó, đây, các bạn xem nè, cái này nó ẩn bên trong thôi nhưng mà họ làm cái chi tiết và họ sơn rất là đẹp luôn. Chính vì cái chi tiết và họ làm kỳ công như thế này nên khi mà mình lắp cái phần này vào nè và mình nhìn sâu vào, nó mới có cái độ sâu và cái độ chi tiết ở bên trong nha. Còn nếu trong này họ làm không có tốt á, họ blur đi á, thì mình nhìn vô nó sẽ không có cái độ sâu đâu. Và cái này chỉ là cái khớp bình thường thôi. Tuy nhiên mình sẽ xem thử là cái biên độ nó như thế nào ha. Nó có thể đá lên như thế này ha. Đó, đá rất là cao luôn. Và đưa xuống. Cái này có thể là đá bình thường nó chỉ lên được như thế này thôi, nhưng mà mình lách ra một chút xíu mình có thể đá lên cao được như thế này. Và các bạn lưu ý là mình có thể ấn cái phần này vào một chút xíu đó, nó sẽ giữ chặt hơn. Tuy là cái model kit mình phải chấp nhận là cái việc tất cả các phần ráp vào nhau nó không phải là một cái khối dính liền với nhau, thành thử là cái này nó sẽ hơi lỏng một chút xíu. Tuy nhiên các bạn xem nè, họ làm cũng rất là tốt, nó vẫn giữ được cái tư thế tốt ha. Nếu cái này mình fit lại một chút xíu thôi là nó sẽ chắc chắn hơn rất là nhiều luôn. Đó, và cái biên độ phía sau thì mình sẽ xem như thế nào ha. Đây, cái biên độ phía sau mình lách ra và mình đưa lên. Đó, nó cũng đá lên và nó giữ được như thế này ha. Tuy nhiên mình cũng nói là nó vẫn tạo cảm giác nó lỏng ở đây chút xíu và mình phải đè vào thì nó mới giữ được. Khi mà nó bị tách ra như thế này thì nó mới linh hoạt hơn. Nhưng mà đưa sát vào thì nó sẽ không linh hoạt bằng. Đó, thành thử là mình chỉ cần fit cái này chặt thì khi mình lách ra một chút xíu thì cái chân này nó sẽ tốt hơn rất là nhiều về phần khớp này ha. Cái phần đưa ngang này nó sẽ không đưa được nhiều đâu, tại vì cái này nó bị vướng giáp cái phần này rồi, cái biên độ nó sẽ không quá nhiều như thế này nè. Đó, mình chỉ đưa ra được chút xíu như thế này thôi và đưa vào trong. Mình nghĩ cái này nếu chỉ cần có một cái vị trí nó thiết kế dài hơn như thế này ha, mình đưa ra ngoài như thế này nè, đó là mình có thể đưa lên cao được hơn. Vì mình nghĩ cái này họ muốn tạo ra một cái khối nó đẹp hơn, nó thật hơn nên họ không có làm cái khớp này nó trượt ra được dài hơn. Và các bạn xem cái chi tiết ở cái phần này nè, thực sự cái phần chi tiết này mình chỉ muốn show cho các bạn xem thôi chứ mình cũng không có muốn mô tả nữa, tại vì nó quá là đẹp đi. Cái phần chi tiết cơ khí nó rất là đẹp ở phía trước nè. Wow, cái này thực sự là nó như là một con robot thiệt các bạn. Và các bạn xem phía sau nha, phía sau nó còn khủng khiếp hơn nữa. Đây các bạn xem nè, ở đây nó có hai cái giáp váy, mình có thể tách lên như thế này. Cái này là khớp cầu ha, mình có thể đưa lên như thế này. Các bạn xem nè, cái này giống như cái bắp chuối của mình vậy không? Nó cách điệu lên, nó nổi ra cái khối như thế này và nó đi xuống phía dưới. Ở đây họ dán những cái đề can rất là nhỏ và đẹp luôn. Và thực sự toàn bộ cái này nó là nhựa hết nha các bạn. Nó không có kim loại gì đâu, nhưng các bạn nhìn xa nè, các bạn xem cái này có phát hiện được là nhựa không? Thực sự là không phải là nhựa luôn, nhìn là mình chỉ biết nó là kim loại thôi. Thực sự là sơn rất là tốt, rất là tốt luôn các bạn, chi tiết nó rất là đẹp luôn. Tiếp tục cái biên độ của cái khớp chân nè, đây đưa lên nha. Và cái này là cơ chế khớp bản lề đôi như mình hay nói đó, khớp bản lề đôi nha. Nó gặp hai lần, lần thứ nhất nè, lần thứ hai nè, nó đưa lên như thế này. Và cái phần chân này nó thiết kế từng cái mảng khối đi với nhau, nó tạo ra cái phần chân này rất là lực luôn. Các bạn xem nè, nó đi những cái chi tiết và họ cách điệu theo cái dáng. Cái này họ phải học sinh trắc học về cái cơ thể giải phẫu con người rất là nhiều, họ mới thiết kế được ra cái hình dạng như thế này nha các bạn.
Và các bạn xem cái chi tiết bên trong chân nè, đây, không những là ở đây cái chi tiết mà phía bên trong này nó còn ẩn dấu chi tiết nữa. Đây mình sẽ tách cho các bạn xem nè, những cái này nó đang cài với nhau và những cái ốc nhỏ nhỏ xíu à, nó tạo ra cái không biết nói sao hết, đẹp. Cực kỳ tốt ha. Rồi tiếp tục xuống đến cái phần chân phía dưới này. Phần chân dưới này thì phần bàn chân nè, các bạn xem nè, nó cũng có cái giáp, thì cái giáp này mình thấy nó có vẻ hơi lỏng chút xíu đó, đưa lên thì nó rớt, đưa lên nó rớt ha, nó không có chặt lắm. Thì cái này đa số họ dùng cái cơ chế khớp cầu để cái giáp nó linh hoạt hơn, thành thử là rất là dễ lỏng. Cái này mình fit lại chút xíu là được. Ở phía sau cái phần giáp chân cũng có thể bật ra và gắn lên như thế này ha, đây, tách xuống như thế này và đưa lên như thế này đó. Và mình xem cái biên độ nha, cái biên độ chân này á thì có thể đưa lên trước chút xíu, đưa ra sau một chút xíu như thế này, các bạn xem nè, đó, nó như thế này ha. Và nó có thể lắc qua bên này, đưa qua như thế này và đưa qua như thế này, thì mình thấy nó cũng khá là nhiều rồi. Và cái khớp này mình thấy rất là chắc chắn nha. Tuy nhiên cái phần này nè, nó quá là nhiều chi tiết đi, các bạn xem nè, và những chi tiết rỗng trong này rất là nhiều. Những cái piston nó nối nè, thành thử cái chỗ này mình phải cẩn thận nha, chứ không nó rất là dễ gãy luôn. Những cái này họ in có những cái đoạn trống, những cái đoạn xuyên qua nên nó tạo cảm giác nó hơi mong manh, nhưng mà nó tạo ra cái sự chi tiết rất là cao cho mình luôn các bạn. Từ trên xuống dưới có những cái vị trí họ làm những cái decal lên nó rất là đẹp, và cái này làm mình nhớ đến những cái con Ginla. Những anh em chơi Ginla thì họ sẽ dán decal nước lên đó, nó tạo ra cái sự chân thật ha. Rồi bây giờ mình sẽ review cái em bed chim cho các bạn xem nha. Đó, cái đây là em chim máy nè, các bạn xem những chi tiết nè, nó làm rất là nhỏ thôi, nó có hai cái màu thôi, màu xanh và đi với cái màu kim loại nè, nhưng mà các bạn xem nè, cực kỳ chi tiết và đẹp nha. Mình xoay một vòng nha, những cái chi tiết nó đi với nhau rất là tốt luôn. Và đây cũng có cái khớp nè, nó khá là chặt. Đây, cái đầu có thể gật xuống, ngửa lên như thế này, đó, ngửa lên như thế này và có thể cúi xuống như thế này. Và trên này các bạn xem nha, nó đi giống như là cái xương sống lưng của con chim á, nó đi ra sau giống như con chim mình lột da ra và nó sẽ hiện lên những cái chi tiết xương đó. Hai bên lườn cũng vậy nè. Trên đây các bạn xem cái cánh nè, cái cánh này thì cũng có thể gập lên gập xuống như thế này, giống như là cái động tác đập cánh nha các bạn. Và trên đây tiếp tục có cái khớp như thế này, nó gập được cái cánh như thế này. Và mình nghĩ là chỗ đây nè, nó cũng có thể gập thêm một lần nữa, nhưng mà thực sự rất là cứng và mình không biết cách nào mình bẻ được luôn. Nó cực kỳ cứng và thực sự không bẻ được, và mình sợ nó gãy. Và các bạn xem cái chi tiết cánh nè, nó cũng đi những cái chi tiết lằn chìm, và nó thiết kế cái cánh nó không phải là thẳng ra mà nó vuốt lên đây, nó tạo ra cái sự sinh động cho cái cánh này ha. Cái port này lúc nãy mình gắn vào lúc đầu đó, thì cái này mình cũng có thể lắc tới như thế này và lắc qua như thế này. Thì ở đây nó có cái vị trí như thế này ha, mình chỉ việc gắn chim lên thôi nè, đó, gắn lên là nó đậu được. Tuy nhiên thì mình thấy cái này nếu họ làm khít hơn một chút xíu á thì nó sẽ hay hơn, tại vì cái này mình lắc mạnh mạnh là con chim nó có thể rớt xuống luôn các bạn. Và nhờ cái cơ chế khớp cầu chỗ đây nên cái này nè, mình có thể nè xoay qua xoay lại để tạo dáng cho con chim này nó sẽ sinh động hơn trên cái này ha. Ở đây các bạn để ý nha, cái port này mình có thể gỡ ra được nè, đó, nó lộ ra một cái phần hình vuông như thế này. Thì ở đây á mình có một cái port nữa họ cho mình nè, đó, cái này thì các bạn xem ở bên trong nè, đó, lúc đầu mình có nói nó có giống như là con chim đó, sau phía trong có thể thấy được cái đầu con chim nè, là mình sẽ gắn lên trên đây đó. Bình thường á thì là con chim nó nằm trong này, lúc cần biến dạng nó sẽ biến ra con chim này và nó đậu trên này nha các bạn. Nó làm rất là có tâm, nó cho mình thêm một cái port như thế này, nhìn rất là đẹp ha. Đây tiếp tục là mình sẽ review con bed chó cho các bạn xem nha. Đây, cái con chó này thì các bạn nhìn một vòng nè, cực kỳ đẹp và chi tiết. Cái này giống như là cái con chó họ cách điệu và họ làm cái khung xương cho nó thành cái chi tiết máy rất là tuyệt vời luôn. Thì ở đây cái phần súng nè, đây họ thiết kế đó là cái nam châm nha. Đó, ngay chỗ này nè, mình để mình hít lên là nó dính vào và mình có thể đẩy được các tư thế theo cái hình tròn như thế này luôn. Đó, rất là hay ha. Và cái chi tiết súng này họ làm cũng cực kỳ sắc nét luôn. Đó, các bạn xem nè, cái này họ sơn cái màu vàng vàng hơi nhạt nhạt một chút xíu và nó đi cái màu xám rất là tốt. Rồi cái phần đầu này ha, đây, phần đầu ngay cái vị trí cổ nè, mình cũng có một cái khớp, mình có thể cúi xuống như thế này và đưa lên như thế này. Thì khi cúi xuống nó lộ ra cái phần xương sống của cổ và nó nối với cái phần xương sống phía sau, rất là hay luôn. Và các bạn để ý nha, cái chỗ này thì mình thấy á, cái phần đầu nè, mình đưa lên này như thế này thì nó giữ được, nhưng mà đưa xuống này nó hơi lỏng nè. Đây các bạn thấy không, nó hơi lỏng lẻo một chút xíu đó, nó há cái miệng ra nè. Và các bạn nhìn sâu bên trong nha, trong này họ cũng làm cái chi tiết luôn, cái miệng của nó nè, nó rất là hay ha, cực kỳ sắc nét và chi tiết luôn. Và trên cái mặt này, cái màu mắt của con chó nó cũng sơn theo cái màu mắt của con chim,
nó tạo ra cái sự dữ dội cho cái phần mắt này ha. Tiếp tục xuất hiện một cái khớp nữa đây, đó, nó có thể lắc được như thế này. Tuy nhiên là mình thấy đây, các bạn xem nè, nó hơi lỏng lẻo, đưa lên như thế này, đưa chặt lên một chút xíu á thì nó sẽ giữ được nha. Đó, nhưng mà buông ra là nó đó, như thế này, nó hơi dở một chút xíu chỗ này ha. Rồi tiếp tục cái phần chân đây, cái phần chân này thì có thể xoay được nhiều tư thế. Tạm thời mình bỏ cái này ra nhé. Đó, có thể xoay được nhiều tư thế, đưa lên rất là cao luôn. Và có thể lách ra lách lại được như thế này. Các bạn xem nè, nó có thể lách ra lách lại như thế này. Đó, đưa ra đưa vô một chút như thế này. Và có tất cả các khớp ở đây, khớp chỗ này và khớp bàn chân luôn nè các bạn. Đó, như thế này ha. Và cũng khá là chắc chắn. Đây, nó giữ được luôn nha. Và họ làm cái chi tiết nè, ở trong đây nè, các bạn thấy không? Cái cơ bắp của con chó là cái bít tông đó, nó đẩy cho cái phần bên dưới nè. Nó tạo ra cái sự hợp lý ha. Các bạn xem cái phần chân sau ha, nó tạo thêm mình một cái khớp nữa. Đầu tiên là khớp này và tiếp tục xuất hiện một cái khớp như thế này. Đó. Và cái khớp bàn chân nó hơn trên kia một khớp nữa để nó tạo thêm cái sự hợp lý. Tại vì bình thường thì cái sinh học của con chó là cái khớp nó cũng phải như vậy nha các bạn, nó mới đúng. Thì họ làm cũng y chang như vậy luôn ha. Và các bạn để ý cái chi tiết nè, nó nhỏ xíu nó được cắt nhỏ chút những chỗ này nè, những cái viền này, những cái chi tiết nhỏ xíu họ cũng khắc và họ sơn rất là đẹp luôn. Thực sự là con chó này rất là đẹp. Và cái đuôi nè, các bạn thấy không? Cái đuôi này nó có thể đưa lên cao như thế này và nó đưa xuống thấp như thế này luôn. Cơ bản thì họ tạo được cái dáng đuôi như thế này cũng đã đẹp rồi. Mà cái con bé chó này mình thấy rất là đẹp. Tiếc một số vị trí nó hơi lỏng lẻo một chút xíu, nếu họ làm chặt hơn thì nó sẽ hay hơn cho các cái tư thế mình sport nha. Vừa rồi thì mình đã unbox review xong em CR04 Showway đến từ Nekomac. Các bạn thấy như thế nào? Riêng mình thì thấy quá là phê luôn các bạn. Tổng kết lại thì em này là một cái em cực kỳ chi tiết, rất là đẹp. Tuy có một số chỗ nó hơi lỏng lẻo một chút xíu thôi, nhưng ở trong mức độ vẫn chấp nhận được và nó thực sự rất là đã luôn. Các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết dưới phần comment nha. Nếu thích hãy cho mình một like, một share, bấm nút subscribe và bấm vào nút chuông để đừng bỏ qua những video clip tiếp theo của mình. Còn bây giờ hãy nán lại một chút xíu, xem phần show in để thấy hết những vẻ đẹp của em ấy nha. Let's go!